Hi, xin chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Châu nha. Hôm nay trong video này, Châu xin chia sẻ với các bạn một mẫu túi ráp hoa ô vuông, không những xinh xắn mà còn khá là quen thuộc nữa đó. Kích thước chiếc túi sẽ phụ thuộc vào số ô vuông mà chúng ta thực hiện được. Và với mẫu túi này thì Châu sẽ sử dụng tổng cộng là 10 ô vuông nha. Nên kích thước sẽ là chiều ngang 25cm, chiều cao tính luôn phần thân và quai túi sẽ là 28cm nha các bạn. Nào bây giờ chúng ta cùng nhau thực hiện chiếc túi này nha. Về nguyên liệu thì chúng ta cần chuẩn bị 3 cuộn sợi dệt khác màu, kim móc 2.5, kim đánh dấu, kim khâu và kéo. Đầu tiên thì mình sẽ thực hiện một cái mẫu ô vuông hoa trước nha. Mình sẽ dùng màu số 1 để tạo một vòng tròn ma thuật. Bắt đầu lên hàng số 1 nha. Mình sẽ lên 2 mũi móc xích. Bây giờ thì mình sẽ đánh dấu vào cái xích thứ 2 từ dưới đếm lên. Để khi mình kết hàng số 1 thì nó sẽ không bị nhầm lẫn nha các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ thực hiện 11 mũi kép đơn vào cái vòng tròn này. Đến đây thì các bạn sẽ đếm lại sao cho đủ 11 mũi kép đơn. Và cái mũi kép đơn thứ 12 thì mình sẽ tính là 2 cái mũi xích lúc đầu mình lên đầu hàng á. Bây giờ mình sẽ rút sợi chặt lại. Và mình sẽ móc một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu này. Kết thúc hàng số 1. Đến đây thì mình sẽ lên một mũi móc xích. Mình cắt sợi và giấu sợi đi. Vì khi mà lên hàng số 2 mình sẽ dùng sợi màu khác. Các bạn lưu ý là khi mà mình kết màu để mình bắt đầu chuyển sang một màu khác á, thì mình sẽ dùng kim khâu để mình giấu sợi đi. Hoặc mình dùng cái kim móc nào đầu nhỏ hơn để giấu sợi đi. Để khi mà mình lúc mà hoàn thiện xong các mẫu ô vuông á, và bắt đầu ráp lại á, thì mình sẽ tiết kiệm được cái thời gian mà mình đi giấu sợi khi mà kết thúc cái phần túi. Lúc đó thì sẽ rất là lười. Đây là hàng số 1 mình vừa hoàn thành xong. Bây giờ mình sẽ tiếp tục lên hàng số 2 nha. Mình sẽ dùng màu số 2 nối sợi vào. Mình sẽ nối sợi vào cái vị trí này nè. Vừa nối sợi vào mà mình vừa giấu cái sợi thừa của cái hàng số 1 này luôn. Đó, mình kéo sợi màu số 2 qua. Và
và lên 2 mũi móc xích. Tương tự thì mình cũng đánh dấu vào cái xích thứ hai từ dưới đếm lên. Tiếp theo thì ngay cái vị trí mà mình lên 2 mũi móc xích á, mình sẽ thực hiện một mũi nửa kép vào đây luôn. Mình lấy sợi qua, tiếp tục lấy sợi kéo hết qua 3 vòng tròn trên kim. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục thực hiện mỗi một chân móc này nè, mình sẽ thực hiện 2 mũi nửa kép vào cùng một chân móc và mình lặp lại 11 lần nữa. Và mình sẽ dừng lại ở cuối hàng nha các bạn. Đến đây thì mình sẽ đếm lại số mũi đây. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Tổng cộng là 24 mũi nửa kép. Và bây giờ thì mình sẽ móc một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu này để kết thúc hàng số 2. Mình tiếp tục thực hiện hàng số 3 nha. Mình vẫn sử dụng màu số 2 này để thực hiện. Bây giờ mình sẽ bỏ qua một cái vị trí chân móc này và bắt đầu thực hiện tại chân móc bên cạnh. Mình thực hiện một mũi kép đơn vào đây. Tiếp tục ngay chân móc này luôn nè, mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn mở rộng. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn thực hiện mũi kép đơn mở rộng nha. Mình cũng lấy sợi và đưa kim móc vào cùng chân móc, kéo sợi qua. Tương tự như là mũi kép đơn thì mình sẽ kéo sợi qua 2 vòng tròn, nhưng mà ở cái mũi kép đơn mở rộng này mình sẽ lấy sợi và kéo qua chỉ một vòng tròn ở trên kim thôi. Đến đây thì mình tiếp tục lấy sợi và kéo sợi qua 2 vòng tròn đầu tiên ở trên kim. Mình tiếp tục lấy sợi và kéo sợi qua hết 2 vòng tròn còn lại trên kim luôn. Đây là mũi kép đơn mở rộng. Bây giờ mình sẽ thực hiện lại một lần nữa cho các bạn quan sát nha. Ngay cái vị trí chân móc này mình sẽ lấy sợi và đưa kim móc qua vị trí này, kéo sợi qua. Tiếp tục lấy sợi và kéo sợi qua một vòng tròn ở trên kim thôi. Tiếp tục lấy sợi và kéo qua 2 vòng tròn đầu tiên ở trên kim. Và lần nữa là lấy sợi và kéo qua hết 2 vòng tròn còn lại trên kim.
mình tạo nên một mũi kép đơn mở rộng. Ở ngay chân móc này mình cũng thực hiện tiếp tục là một mũi kép đôi. Mình lấy 2 lần sợi lên trên kim nha. Và đưa cùng vào chân móc đó, kéo sợi qua. Lấy sợi kéo qua 2 vòng tròn trên kim. Tiếp tục lấy sợi kéo qua 2 vòng tròn trên kim. Tiếp tục lấy sợi lần nữa và kéo qua hết 2 vòng tròn trên kim luôn. Mình vừa thực hiện xong cụm đầu tiên nè, bao gồm một mũi kép đơn, một mũi kép đơn mở rộng và một mũi kép đôi. Bây giờ tiếp theo là ở chân móc này, mình sẽ thực hiện 3 mũi kép đôi cùng một chân móc này luôn. Mình vừa thực hiện xong cái cụm này là gồm 3 mũi kép đôi chung một chân móc. Bây giờ tiếp tục là cái chân móc bên cạnh này. Mình sẽ móc ngược lại với cái cụm đầu tiên. Bây giờ mình sẽ thực hiện một mũi kép đôi đầu tiên nè. Tiếp theo sẽ là một mũi kép đơn mở rộng. Và cuối cùng là một mũi kép đơn ngay cùng một chân móc nha các bạn. Đây, cụm này là gồm mũi kép đôi, kép đơn mở rộng và một kép đơn. Bây giờ mình sẽ bỏ qua một mũi và mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái chân móc này. Đây là cái cánh hoa đầu tiên mà mình thực hiện được đây. Ở cánh hoa này á, thì mình sử dụng vừa mũi kép đôi, vừa mũi kép đơn mở rộng và mũi kép đơn để tạo được cái độ lài, cái độ vòng cung của cái cánh hoa đó các bạn. Mình tiếp tục thực hiện một cái cánh hoa thứ hai cho các bạn quan sát nha. Bây giờ mình sẽ bỏ qua một cái chân móc này và ở chân móc bên cạnh mình sẽ thực hiện cụm một mũi kép đơn, một mũi kép đơn mở rộng và một mũi kép đôi vào chung một cái chân móc này luôn. Tiếp tục ở chân móc bên cạnh này sẽ là 3 mũi kép đôi cùng một chân móc. Và cụm còn lại này sẽ là một mũi kép đôi, một mũi kép đơn mở rộng và một mũi kép đơn. Đến đây thì mình sẽ bỏ qua một chân móc và móc một mũi trượt vào cái chân móc bên cạnh. Đây là cái cánh hoa thứ hai mình vừa thực hiện xong. Bây giờ các bạn sẽ lặp lại tương tự như cách thực hiện cánh hoa 1 và 2
và thực hiện đến hết hàng nha. Khi mà hết hàng số 3 mình sẽ có tổng cộng là 4 cánh hoa đó các bạn. Đến cuối hàng mình cũng bỏ qua một chân móc và móc một mũi trượt vào cái chân móc bên cạnh để kết thúc hàng số 3. Vì lên hàng số 4 mình sẽ sử dụng màu khác nên mình sẽ lên một mũi móc xích và cắt sợi nha. Đây là 4 cánh hoa mà mình vừa thực hiện được. Mình sẽ tiếp tục nối sợi màu số 3 vào để thực hiện hàng số 4. Đây các bạn quan sát nha. Các bạn có thấy cái vị trí cụm mà 3 mũi kép đôi á, mình sẽ thực hiện nối cái sợi đó vào ngay cái vị trí chính giữa của cái cụm 3 kép đôi này. Mình lên 3 mũi móc xích. Và mình cũng đánh dấu vào cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên. Tiếp tục lên một xích cách và thực hiện một mũi kép đôi ngay cùng cái chân móc, ngay cái vị trí mình lên 3 mũi móc xích luôn đó. Thực hiện một mũi kép đôi vào đây. Hàng số 4 là mình sẽ bắt đầu móc ô vuông nên đây được xem như là cái cụm gốc nè. Bây giờ ở chân bên cạnh này mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn mở rộng nha. Kéo sợi qua một vòng tròn, tiếp tục kéo sợi qua 2 vòng tròn trên kim và tiếp tục kéo sợi qua 2 vòng tròn cuối cùng. Ngay chân móc này luôn mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn nữa. Tiếp tục hai chân móc này, mỗi chân móc sẽ là một mũi kép đơn. Bây giờ là một mũi kép đơn vào đây nè. Tiếp tục một mũi kép đơn vào cái chân móc bên cạnh. Tiếp tục là một mũi kép đơn mở rộng vào cái chân bên cạnh. Tiếp tục ở chân bên cạnh này, tức là cái vị trí mà mình trượt mũi. Ở mỗi khi mà mình hoàn thiện cái cánh hoa thì mình sẽ có một mũi trượt á, thì ngay vị trí đó mình sẽ thực hiện một mũi kép đôi ở đây nè. Ngay cái vị trí mũi trượt luôn, thực hiện một mũi kép đôi. Mình sẽ vừa làm vừa giấu sợi vào nha các bạn. Rồi tiếp tục thực hiện cái phần bên đây, sẽ ngược lại với cái phần lúc nãy. Bây giờ ở chân móc này mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn mở rộng. Tiếp tục sẽ là 2 mũi kép đơn vào 2 chân móc. Đây là một mũi kép đơn.
Tiếp tục chân bên cạnh sẽ là một mũi kép đơn. Rồi ở cái chân bên cạnh này mình sẽ thực hiện 2 mũi, tức là một mũi kép đơn và một mũi kép đơn mở rộng vào ngay chân móc này luôn. Tiếp tục một mũi kép đơn mở rộng. Bây giờ mình bắt đầu thực hiện cái góc. Đây cũng là cái vị trí chính giữa của cụm 3 mũi kép đôi nè. Mình sẽ thực hiện một mũi kép đôi, một xích cách và một mũi kép đôi ngay cùng một chân móc này. Đây mình vừa thực hiện được, các bạn quan sát nha. Cái góc nè, 2 mũi kép đôi, chính giữa là một xích cách. Tiếp tục cụm mũi kép đơn mở rộng và mũi kép đơn. Tiếp tục ở hai chân móc này sẽ là 2 mũi kép đơn. Chân bên cạnh là mũi kép đơn mở rộng. Và đây là mũi kép đôi. Và đây là mũi kép đơn mở rộng, 2 mũi kép đơn, cụm một mũi kép đơn và một mũi kép đơn mở rộng. Và ở ngay góc sẽ là 2 mũi kép đôi và chính giữa là gồm một mũi xích cách. Bây giờ thì mình sẽ thực hiện thêm một lần nữa cho các bạn quan sát nha. Mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn mở rộng và một mũi kép đơn ngay cùng một chân móc này. Tiếp tục một mũi kép đơn ở chân móc bên cạnh. Tiếp tục chân móc bên cạnh là một mũi kép đơn. Tiếp tục một mũi kép đơn mở rộng ở chân móc này. Và chân móc bên cạnh sẽ là một mũi kép đôi, tức là cái vị trí mũi trượt của hàng ở bên dưới số 3 lúc nãy. Tiếp tục là một mũi kép đơn mở rộng. Mình sẽ vừa làm và vừa giấu sợi nhé các bạn. Rồi một mũi kép đơn ở chân móc này. Một mũi kép đơn tiếp tục. Rồi ở chân móc này mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn và một mũi kép đơn mở rộng. Và ở ngay góc này là một mũi kép đôi, một xích cách và một mũi kép đôi. Các bạn để ý là cái cụm ngay góc này luôn luôn là ở cái mũi kép đôi của cụm 3 kép đôi ở hàng số 3 nha. Nó nằm lúc nào cũng nằm ở chính giữa của cái cụm 3 kép đôi đó hết á. Bây giờ thì các bạn sẽ lặp lại tương tự như vậy đến hết hàng nha.
Đến cuối hàng thì mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu này và kết thúc hàng số 4. Mình tiếp tục lên hàng số 5 nha. Mình sẽ móc một mũi trượt vào cái khoảng trống này nè. Khoảng trống của một xích cách lúc nãy á. Ở giữa mỗi góc đều có một xích cách á. Và tiếp tục lên 3 mũi móc xích. Cũng đánh dấu vào cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên. Rồi ngay cái khoảng trống này luôn, mình sẽ thực hiện tiếp tục là một mũi kép đơn. Lên 3 mũi móc xích cách. Và tiếp tục 2 mũi kép đơn vào cái khoảng trống này. Đến đây rồi thì mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn vào mỗi cái chân móc. Tổng cộng sẽ có là 13 mũi kép đơn nha. Sau khi thực hiện xong 13 mũi kép đơn thì đến cái vị trí góc này, mình sẽ thực hiện 2 mũi kép đơn, 3 xích cách và 2 mũi kép đơn vào cùng một cái khoảng trống này. Đến đây thì mình cũng thực hiện mỗi chân móc này sẽ là một mũi kép đơn. Và ở ngay góc sẽ là 2 kép đơn, 3 xích cách và 2 kép đơn. Tiếp tục lặp lại là 13 mũi kép đơn. Rồi ngay góc là 2 kép đơn, 3 xích cách và 2 kép đơn. Đó, mình thực hiện tương tự như vậy cho đến cuối hàng nha. Đến cuối hàng thì mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu, tức là cái xích thứ 3 từ dưới đếm lên nè. Để kết thúc hàng số 5. Mình sẽ lên một mũi móc xích, mình cắt và giấu sợi luôn. Để hoàn thiện được một cái ô vuông ráp hoa này. Đây là một miếng ô vuông hoa mà mình vừa thực hiện xong, gồm 5 hàng tất cả. Bây giờ thì mình sẽ sang phần số 2 là cái phần ráp những cái ô vuông lại với nhau. Với cái mẫu túi này mình cần tất cả là 10 cái ô vuông. Ô vuông đầu tiên á, thì các bạn sẽ thực hiện tổng cộng là 5 hàng. Nhưng mà những cái ô vuông sau đó thì các bạn chỉ thực hiện 4 hàng thôi. Rồi sau đó mình sẽ vừa ráp và vừa móc thêm một hàng nữa cho cái ô vuông tiếp theo đó. Đó, như cái này nè. Ở đây mình sẽ thực hiện 4 hàng thôi. Và bây giờ mình sẽ nối vào cái này như vậy. Đây là cái miếng ô vuông thứ hai mình thực hiện xong 4 hàng rồi. Bây giờ mình sẽ bắt đầu thực hiện thêm một cái cạnh nữa. Mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào đây.
cũng lên 3 mũi móc xích. Mình đánh dấu vào cái xích thứ 3 này. Tiếp tục vào cùng cái khoảng trống này là một mũi kép đơn. Tiếp tục lên 3 xích cắt và 2 mũi kép đơn vào cùng cái khoảng trống này luôn. Ở cái phần này thì là mỗi chân móc là một mũi kép đơn nha, tổng cộng là 13 mũi kép đơn. Đến đây thì ngay góc này, cái khoảng trống này mình sẽ thực hiện tiếp tục là 2 mũi kép đơn vào đây. Mình sẽ lên một mũi móc xích và bắt đầu nối với cái miếng vuông đầu tiên. Mình sẽ nối bằng mũi trượt nha. Bây giờ thì mình sẽ đánh dấu vào cái vị trí này, được xem như là cái miếng vuông đầu tiên của cái chiếc túi. Bây giờ thì mình sẽ nối vào đây. Mình sẽ đưa kim móc vào cái khoảng trống này. Tiếp tục đưa kim vào sợi, kéo qua. Lên một mũi móc xích. Mình lấy sợi và thực hiện một mũi kép đơn vào cái vị trí này. Mình sẽ kéo cái vòng tròn này to ra một chút và đưa kim móc vào cái mũi kép đơn ở bên miếng đầu tiên này. Đưa kim móc vào đây và mình sẽ đưa cái vòng tròn của mũi kép đơn bên đây. Kéo nhẹ thôi nha các bạn. Rồi mình kéo trượt qua. Đó, các bạn quan sát nha. Mình tiếp tục thực hiện một mũi kép đơn vào cái khoảng trống này. Kéo sợi lên một chút và đưa kim móc vào cái mũi kép đơn ngay góc này của cái miếng đầu tiên. Nhẹ nhàng thôi nha các bạn, nhẹ nhàng từ từ và kéo qua để nó tránh bị trượt đó. Cũng tương đối là dễ thực hiện đúng không các bạn? Các bạn cứ mỗi lần mà mình móc một kép đơn bên đây thì mình sẽ đưa kim móc vào cái chân móc của cái miếng đầu tiên á, rồi mình trượt qua. Bây giờ ở chân móc này nha, mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn vào cái vị trí này. Mình sẽ đưa kim móc vào cái chân móc bên đây của cái miếng đầu tiên. Rồi nhẹ nhàng kéo cái đầu của mũi kép đơn qua đây. Rồi mình tiếp tục nha, thực hiện một mũi kép đơn.
đây. Đưa kim móc vào bên miếng đầu tiên, nhẹ nhẹ xong rồi trượt qua. Các bạn vừa thực hiện mà các bạn vừa chỉnh lại như vậy nè, cho nó không bị lỏng quá, lỏng mà cũng không bị chặt quá. Tiếp tục thực hiện một mũi kép đơn. Rồi tiếp tục là đưa kim móc vào cái miếng đầu tiên này, tiếp tục đưa cái vòng tròn qua, kéo sợi và trượt qua. Rồi bây giờ các bạn sẽ thực hiện tương tự cho đến phía góc này nha. Đến phía góc này và mình dừng lại. Đến đây mình cũng thực hiện 2 cái mũi kép đơn ngay góc này nè. Rồi mình lên một mũi móc xích, cũng luồn vào cái khoảng trống này, đưa sợi qua để mình nối qua cái miếng đầu tiên này. Tiếp tục là lên móc xích và thực hiện 2 kép đơn vào cùng một cái khoảng trống này.
Đó, mình đã nối được một cạnh rồi thì đến đây thì khá là đơn giản. Mình cũng thực hiện một mũi kép đơn vào mỗi cái chân móc. Ở mỗi góc thì sẽ là 2 mũi kép đơn, 3 xích cách và 2 kép đơn. Đó. Giờ các bạn xem nha, đây là cái vị trí nối đầu tiên của mình. Miếng đầu tiên và miếng thứ hai. Đây là cái mối nối của miếng đầu tiên và miếng thứ hai đây. Mình sẽ vừa thực hiện và vừa nối qua, mình chỉnh lại sao cho nó không bị lỏng quá và cũng không bị chặt quá nha các bạn. Mức độ vừa phải như vậy. Bây giờ ở đây nè, mình sẽ thực hiện tiếp tục các mũi kép đơn cho đến góc này. Góc này sẽ là 2 kép đơn, 3 xích cách, 2 kép đơn và tiếp tục cho đến cuối hàng luôn. Đến cuối hàng này thì mình sẽ thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu này và kết thúc. Cũng lên một xích và cắt sợi. Bây giờ thì mình sẽ giấu sợi. Các bạn làm đến đâu thì các bạn sẽ giấu sợi đến đó nha. Để mình đến cái phần cuối, khi mà ráp cái miếng cuối cùng á, mà mình giấu sợi á, thì sẽ rất là lười. Bây giờ nối miếng thứ ba, mình sẽ nối ở bên đây. Mình cũng móc một cạnh của hàng số 5 và tiếp tục nối vào, lên một xích và nối vào nè. Cũng tương tự như mà khi mình nối của cái miếng thứ hai vậy đó. Vừa nối và thực hiện thêm hàng vào đây. Đây mình sẽ đưa kim móc vào đây nha. Kéo qua, lên một xích cách, thực hiện một kép đơn, và mình cũng đưa cái kim móc vào cái miếng đầu tiên này nè. Vào cái chân móc này, kéo trượt sợi qua. Mình cũng lặp lại tương tự như vậy.
Đến đây thì mình cũng thực hiện một mũi kép đơn vào cái khoảng trống này. Đó. Mình đưa kim móc qua cái kép đơn bên đây, trượt qua, tiếp tục một mũi kép đơn, đưa kim móc qua kép đơn bên đây, trượt qua, lên một mũi móc xích, đưa kim móc vào cái khoảng trống này, kéo sợi qua, tiếp tục lên một mũi móc xích và thực hiện tương tự như vậy, 2 mũi kép đơn vào ngay góc, và ở cái cạnh này sẽ là một mũi kép đơn vào mỗi chân móc. Đây nha, ngay góc này sẽ là 2 kép đơn 3 xích cách và 2 kép đơn, và mình thực hiện đến gần cuối hàng luôn và dừng lại. Rồi đến cuối hàng thì mình cũng móc một mũi trượt vào cái vị trí đánh dấu để kết thúc cái mối nối bên đây, và mình cũng lên một xích và cắt sợi và dùng kim khâu để giấu sợi luôn nha các bạn. Đây mình đã nối xong 3 miếng lại như vậy. Tiếp tục thì mình sẽ thực hiện nối vào cái vị trí này, và mình cũng thực hiện trước một cạnh vậy đó. Mình lặp lại tương tự là nối vào cái cạnh này. Sau khi nối xong 4 miếng thì mình sẽ tiếp tục nối vào cái phần bên đây. Cũng thực hiện tương tự như các bước lúc nãy. Sau khi nối xong cái miếng thứ 5, bây giờ thì mình sẽ gấp cái phần đáy này lại nè. Đây, cái phần này sẽ là phần đáy nha. Mình sẽ nối cái miếng bên hông vào 3 cái cạnh này. Cạnh này, cạnh dưới và cạnh trên này. Cái miếng thứ 6 này mình sẽ nối vào 3 cạnh tất cả. Và mình cũng lặp lại tương tự cái cách nối vậy đó.
Rồi cạnh cuối cùng thì mình sẽ nói đến đây. Đến đây thì chẳng lẽ cái đầu tiên á, mình không có nên thực hiện trước một cái cạnh, nhưng mà mình lỡ thực hiện rồi thì cũng không sao. Đến đây nè, mình sẽ thực hiện tiếp là 2 cái mũi trượt vào đó thôi, nên cũng không ảnh hưởng gì hết. Rồi khi mà mình nối cạnh đầu tiên, cạnh thứ hai và cạnh thứ ba đến cuối cùng nè, mình sẽ thực hiện mũi trượt và cái xích thứ ba từ dưới đếm lên này. Tiếp tục mình đưa cái kim móc qua cái chân bên đây, trượt qua. Tiếp tục đưa kim móc, kéo sợi và trượt qua. Và cũng lặp lại tương tự như cái cạnh bên đây, cũng trượt qua. Và mình đưa kim móc vào cái khoảng trống này, trượt một mũi, lên một xích, cạnh bên đây kéo qua, cũng lên một xích luôn, và cắt sợi nha. Mình vừa nối cái phần bên hông đầu tiên vào, nó sẽ như vậy. Ba cạnh nối lại. Ở đây mình cũng thực hiện dấu sợi luôn nha các bạn. Tiếp tục thì mình sẽ nối miếng thứ 7 vào bên hông này. Mình cũng nối 3 cạnh. Mình cũng xếp lại như vậy. Mình nối 3 cạnh.
Mình vừa hoàn thiện xong cái phần ráp ô vuông thứ 7 rồi nha. Bây giờ thì mình sẽ tiếp tục thực hiện một mũi trượt vào cái vị trí này để kết thúc nè. Cũng lên một xích cắt sợi và giấu sợi nha các bạn. Bây giờ mình sẽ tiếp tục thực hiện ráp cái ô thứ 8. Ở ô thứ 8 này thì mình sẽ nối hai cạnh lại như vậy. Và ô thứ 9 mình cũng nối hai cạnh này. Ô thứ 10 cũng tương tự là nối hai cạnh này. Mình đã hoàn thành xong cái phần viền 10 ô lại. Bây giờ mình sẽ thực hiện cái phần 3 là cái phần làm hai cái quai túi và phần viền miệng túi nha. Sau khi mình ráp cái ô thứ 10 thì mình không có cắt sợi. Ở chân móc này mình sẽ thực hiện một mũi trượt. Tiếp tục là một mũi trượt vào cái khoảng trống này nha. Và từ đây mình sẽ lên cái phần quai túi. Mình lên 50 mũi móc xích tất cả. Và mình sẽ nối qua cái bên phía bên đây. Đây mình sẽ nối một mũi trượt vào đây. Tiếp tục lên một mũi móc xích và cắt sợi. Mình xong phần quai túi bên đây. Bây giờ thì mình sẽ lật lại và bắt đầu nối sợi qua cái mặt túi bên đây nha. Mình sẽ nối sợi vào cái khoảng trống chính giữa này. Và lên cũng là 50 mũi móc xích nha các bạn. Sau khi thực hiện được 50 mũi móc xích thì mình sẽ móc một mũi trượt vào cái vị trí phía bên đây. Đây mình sẽ móc mũi trượt vào đây nha. Ở đây thì mình sẽ tiếp tục lên một mũi móc xích nè. Và ở ngay cái chân móc này mình sẽ thực hiện một mũi móc đơn nha. Sau đó tiếp tục lên 2 mũi móc xích. Mình sẽ đánh dấu vào cái xích thứ 2 từ dưới đếm lên. Rồi ở phần này thì mỗi một chân móc mình sẽ thực hiện một mũi kép đơn. Đến cái phần ô bên đây nè thì các bạn quan sát nha, cứ ở dưới có kép đơn, chân móc kép đơn thì các bạn ở trên sẽ thực hiện kép đơn hết cho đến cái đến phần quai túi và dừng lại.
Rồi đến cái phần quai túi này thì các bạn sẽ lật cái phần bụng của cái dây xích này nè. Đó. Mình sẽ đưa kim móc vào cái phần bụng của cái dây xích và thực hiện mỗi cái xích là một mũi kép đơn nha. Đó, các bạn sẽ thực hiện tương tự như vậy. Cứ mỗi chân móc là một mũi kép đơn. Đó, cái phần quai sẽ là 50 mũi kép đơn. Tiếp tục đến đây, mỗi chân móc là một kép đơn. Sang mặt bên đây cũng vậy, mỗi chân móc là một kép đơn. Và phần quai sẽ là 50 mũi kép đơn cho đến vị trí cuối hàng và ngừng lại nha. Ở đến cuối hàng mình sẽ được cái phần viền miệng túi và cái phần quai túi như vậy. Đến đây thì mình sẽ cắt sợi và dùng kim khâu đi giấu sợi nha các bạn. Bây giờ thì mình tiếp tục nối sợi và viền cái phần viền trong của miệng túi và phía trên quai túi này lại lần nữa. Mình viền tổng cộng là 2 phần quai túi luôn nha các bạn. Cũng là mỗi chân móc là một mũi kép đơn. Đây là mình đã hoàn thành xong phần viền của bên trong của cái miệng túi này. Các bạn quan sát nha. Bây giờ thì mình sẽ cắt và giấu sợi để hoàn thiện sản phẩm này. Vậy là mình vừa hoàn thành xong chiếc túi này rồi đó các bạn. Nếu các bạn thấy thích chiếc túi này thì hãy cho Châu một like và đừng quên đăng ký kênh để nhận được những thông báo của các video tiếp theo nhé.
Trong lúc thực hiện chiếc túi này, nếu mà có thắc mắc gì thì các bạn vui lòng để lại bình luận bên dưới. Châu sẽ cố gắng trả lời nhanh nhất có thể nha. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn và chào tạm biệt.